Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ đi đến một cái chuyên đề, đó là tìm hai số XY. Rồi bây giờ chúng ta đi đến một ví dụ đơn giản để cho các bạn nắm được cái phương pháp nha. Câu A, tìm hai số nguyên biết tổng là 10 và tích là 25. Rồi, để giải dạng toán này á, thì các bạn thấy nè, hai số đó mình biết nó là số nguyên rồi, nó có tổng là 10, tích là 25. Như vậy á, thì mình gọi hai số đó là XY hoặc là AB. Ví dụ các bạn quen thì các bạn gọi XY nha. Như vậy thì sao? Để giải bài này thì đầu tiên là mình sao nào? Để không làm mất tính tổng quát, ta gọi hai số đó là x và y. Từ đó nè, thì cái bài toán mình nó trở thành x cộng cho y bằng 10, x nhân y bằng 25. Ở đây là cái tổng, đây là cái tích, như vậy là vai trò đây là nó như nhau. Từ đây thì các bạn nhìn thấy cái gì? X nhân y bằng 25. Như vậy mình suy ra một cái điều này là x y là cùng dấu, và xy thì nó ứng với lại gì, tức là những cặp số mà nhân nhau thì nó bằng 25. Như vậy thì sao? Từ đây mình suy ra nè, xy thì nó sẽ thuộc những cái cặp số này. 25 thì bằng với bạn, tức là 5 nhân cho 5, 1 nhân cho 5 nhân cho 5 này. Như vậy thì nó bằng gì đấy? 1 nè, 25 nè, 5, 5, 25, 1. Và còn gì nữa các bạn? Và còn điều kiện nó cùng dấu là nó có khả năng là nó cùng dấu trừ ha. Ở đây bởi là mình chỉ cộng trừ. Rồi, như vậy đây sao? Thì chúng ta tiến hành lập án. X y tổng là x cộng cho y. Mình đưa các giá trị vô. 1 trừ 1, 5 trừ 5, 25 trừ 25. Vậy ứng với x bằng 1 thì lúc đó là 25. Trừ 1 thì nó là trừ 25. Bằng 5 thì đây là 5 trừ 5, 25, 1 trừ 1. Rồi, chúng ta tính tổng. 26 nè, 10, 26. So sánh với lại dữ liệu bài toán, các bạn thấy x cộng y bằng 10. Mình suy ra cái đáp số. Vậy với x bằng y bằng
5. Thì thỏa mãn đề bài. Hay là sao? Hay nói cách khác đi. Hai số phải tìm là 5 và 5. Rồi chúng ta đi đến bài 2. Cho nó ví dụ nó có khó hơn chút xíu các bạn. Cũng tìm hai số nguyên, biết, hiểu nó bằng số lớn lớn chút nha các bạn ha. 604 đi, và tích là 121. Rồi bây giờ chúng ta giải bài này nha. Hai số nó có hiệu là 604 và tích là 1212. Hai số đó là số nguyên. Như vậy thì sao các bạn? Để nè, không làm mất tính tổng quát. Rồi x là con số lớn và y là số bé. Như vậy thì bài toán mình nó trở thành x trừ cho y bằng 604 và x nhân cho y bằng 1212. Tương tự như bài trên á, từ đây mình sẽ suy ra cái gì? Suy ra xt nó phải là một dấu, và xt là gì? Đó là nó thuộc những cái cặp mà nó nhân ra nó bằng 1212 nha. Từ đó mình sẽ suy ra là xt nè, nó thuộc vào cái tập này. Giờ mình liệt kê hết những cái tập này ra nha các bạn. 1212 nè, thì mình phân tích ra nó sẽ bằng bao nhiêu đây? 1 nè nhân cho 2 nè bình phương nhân cho 3 và nhân cho 101. Để mình liệt kê ra. Như vậy mình sẽ có là bao nhiêu đây? Cộng trừ 1 cộng trừ 1212. Rồi tiếp nữa nha. 2 cộng trừ 2 nè, và cộng trừ 606 cộng trừ 3. 3 đưa ra thì còn là cộng trừ 404 cộng trừ 4 thì còn lại là cộng trừ 303 cộng trừ 6 còn lại là cộng trừ 202 cộng trừ 12 thì còn lại là cộng trừ 101 nha. Rồi mình lấy ngược lại, cộng trừ 101, hay là mình suy từ đây cũng được nè các bạn. Rồi mình lấy ngược lại,
cộng trừ 1212 cộng trừ 1 cộng trừ 606 cộng trừ 2 cộng trừ 404 cộng trừ 3 cộng trừ 303 cộng trừ 4 cộng trừ 202 cộng trừ 6 cộng trừ 101 cộng trừ 2. Đó, đây là mình liệt kê hết tất cả những cái cấp số mà nó có thể nó có. Rồi từ đây mình tiến hành lập bảng. Trong quá trình lập đó, các bạn cũng có thể mình suy ra nè, x trừ y nó là 604 thì mình có thể loại dần nha. Nhưng mà để bài toán mình mang cái dạng tổng quát cho các bạn dễ hình dung á, thì mình tiến hành lập ra hết để cho các bạn thấy nha. Rồi sau đó là mình căn cứ điều kiện thì mình rút cho nó nhanh. Còn nếu những cái bài mà cái trường hợp mà những con số đơn giản thì các bạn có thể nhìn cái điều kiện là các bạn loại luôn. X nè, y nè, x trừ cho y. Rồi bây giờ quá trình vừa lập bảng mà mình vừa loại dần những điều kiện nha các bạn. Bây giờ là trường hợp các bạn nè, x nó sẽ lớn hơn y rồi. Nhìn vô đây mình thấy bây giờ nó x sẽ lớn hơn x là con số lớn. Như vậy thì sao? X bằng 1, y bằng 1212 thì mình sẽ loại đi nè. Giá trị bây giờ mình xét cái trị dương trước ha. X bằng 2, 616 mình cũng loại nè. X bằng 3, 404 thì sao? Mình cũng loại luôn. 4, 33 loại nè, 6 nè, loại nè, tức là những giá trị x mà nó những giá trị x mà nó nhỏ hơn y á là mình loại hết các bạn nha. Ở đây 1212 thì mình xét tới nè. 1212 á, bây giờ mình xét giá trị nè, 1212 nè. Những giá trị mà có khả năng lớn nè, đây là 606 nè. Rồi, 404 nè. 303 nè. 202 và 101 nha. Rồi, đó là những giá trị dương. Bây giờ mình xét tới giá trị âm. Thì giá trị âm thì nó đi ngược lại. Tại vì con số âm mà sao? Nó càng lớn thì cái giá trị âm là nó càng viết về trừ vô cùng của nó. Như vậy thì nó sẽ càng nhỏ ha. Như vậy sao? Mình nhìn vô đây mình thấy là những cái giá trị x mà trừ 1212 là với 1, như vậy mình sẽ bỏ nguyên cái hàng dưới. Mình sẽ lấy ngược lại ở cái hàng trên. Bây giờ là x bằng trừ 1, mình xét vô đây. Đây, giá trị x nó sẽ là trừ 1, trừ 2, trừ 3, trừ 4, trừ 6, trừ 12. Rồi bây giờ chúng ta mới tương ứng với cái giá trị y của nó. X bằng 1212 thì y nó sẽ bằng 1, 606 thì nó sẽ là 2, 404 thì đây là 3 nè, 303 thì là 4, 202 thì là 6, 101 thì đây là 2. Rồi ứng với các giá trị âm. Trừ 1 thì ứng với đây là trừ 1212, trừ 606, trừ 404, trừ 303, trừ 202 và trừ 101 nha. Rồi bây giờ các giá trị nè, mình nhẩm x trừ y thì nó sẽ giá trị nó là 604. Như vậy thì các bạn nhìn vô thấy là con số này là nó mình loại ngay rồi tại vì x mà trừ cho y trừ 1 thì nó là 1211 rồi, nó lớn rồi. 606 mà mình tiến hành trừ cho 2 thì nó bằng là 604, nhận một giá trị nè Rồi 404 trừ cho 3 loại nè, 303 loại nè, trừ 1 mà trừ đó tức là thành cộng, như vậy là trở thành như gì các bạn nhẩm ở phía dưới nè, tức là những dấu trừ mình nó sẽ biến thành con dấu cộng do trừ y nè giờ mình lấy ngược lên nè, trừ nè, mình sẽ loại nè, đây trừ 606 tức là trở thành cộng 606 như vậy giờ đây nó sẽ thành loại nhiêu là 604 cần một giá trị nữa nè
Rồi trừ 4/4 tức là cộng á, cộng vô thì các bạn cũng loại luôn nè, loại nè, ở đây mình loại luôn như vậy sao bài toán mình sẽ có hai giá trị, tức là mình có hai cặp của nó đó. Như vậy với hai cặp số tức là gì, 606 nè, 2 3 trừ 2 trừ 606 thì sao các bạn, thỏa mãn đề bài. Đó, đây là một cái dạng toán tìm xy mà mình giải theo cái cách là đơn giản nhất để dành cho các bạn mà mình những cái lớp đầu mà của cái cấp trung học cơ sở này nha. Cái dạng này á thì các bạn để ý là quá trình sao các bạn, chủ yếu là các bạn nhìn vô đây này mình đã biết là sao, tìm cái ước của 1212, từ đó các bạn lập bảng. Thì khi các bạn lập bảng á, các bạn đưa ra những cặp số nè để các bạn đưa vô bảng á, thì khi mình đưa vô thì mình để ý là cái điều kiện trường hợp nó là số nguyên thì các bạn đưa vô nó giấu những cái dấu cộng trừ, mà nếu mà trường hợp đây là người ta cho mình là gì, số tự nhiên thôi thì các bạn lúc đó mình tiến hành mình lọc nó đi nha. Tại vì những số tự nhiên á, các bạn đã có rồi nè, x trừ cho y mà nó bằng là 604, như vậy số tự nhiên thì các bạn suy ra x bao giờ nó lớn bằng 604 liền tính cách. Cái bài toán nó trở nên đơn giản hơn nha. Còn ở đây là mình giải quyết theo nó là số nguyên. Rồi bài học của chúng ta hôm nay đến đây kết thúc. Các bạn về coi kỹ là cái dạng toán này nha, để từ đó mình ứng dụng mình giải quyết các bài phức tạp hơn. Chào các bạn.